Ai... Tết đến nơi rồi mà còn phải ngồi ở đây. Ai... Sao người mình cứ thấy nặng nề như 10 cái bánh chưng. Không biết mặc đồ đẹp đi chơi Tết như thế nào đây. Ôi ơi, Tết nhất gì mà ăn nhiều quá, no quá đi. Cái gì mà làm cái gì cũng nặng nề hết. Ôi, Tụi con về nè. Tụi con có xếp trà sắc xuân lì xì trong bà đấy ạ. Dạ, cái này là trà đi tóc thảo mộc á. Con nghe nói là hỗ trợ tiêu hóa nè, giúp ông bà nhẹ bụng sau Tết. Còn hỗ trợ giữ dáng đẹp da cho bạn đó.